Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn yêu thích món bánh gói thì đừng bỏ qua công thức đặc biệt này nha. Với lớp vỏ bên ngoài giòn tan trong miệng, phần nhân thì rất là đậm đà thơm ngon. Đặc biệt, bánh để qua ngày hôm sau vẫn còn giòn, không bị cứng. Cách cán bột thì rất là đơn giản, nhưng chiên xong bánh vẫn tách lớp. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên, để chuẩn bị phần nhân gồm có 15g nấm mèo khô ngâm mềm rửa sạch cắt nhỏ, 25g bún tàu ngâm nở, sau đó để ráo, mình cắt khúc khoảng 2cm, 50g cà rốt cắt nhỏ, 50g hành tây cắt nhỏ. Để giúp nhân bánh được ngon hơn, Hana sử dụng thêm bắp cải. Trước khi mình làm bắp cải thì mình đun sôi một ít nước, sau đó cho một xíu muối vào, cho 50g bắp cải vào, chần sơ 2 phút. Sau 2 phút, mình vớt bắp cải ra, cho vào tô nước lạnh, để khoảng 1 phút cho bắp cải nguội bớt. Sau đó cắt nhỏ và vắt ráo. Sau khi chuẩn bị nguyên liệu xong thì mình bắt chảo lên bếp, cho vào chảo nửa muỗng canh dầu ăn và đun nóng lên. Khi dầu nóng thì cho nấm mèo cắt nhỏ vào, xào khoảng 2 phút. Làm như vậy để khử hôi mùi nấm. Sau 2 phút thì tắt bếp. Thịt heo thì Hana sử dụng 200g thịt heo xay. Mình sẽ cho hết phần nấm mèo mình xào lúc nãy vào, trộn đều lên. Làm như vậy thì phần thịt mình sẽ tơi, khi xào thịt không bị đóng cục lại. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng nửa muỗng canh dầu. Khi dầu nóng, cho vào nửa muỗng canh tỏi băm, xào khoảng 30 giây. Cô bác, anh chị và các bạn đừng xào tỏi vàng, kẻo bị đắng. Sau 30 giây thì mình cho cà rốt vào đảo đều. Tiếp tục nấu cà rốt thêm khoảng 3 phút, giúp cho cà rốt mềm. Sau 3 phút thì cho hành tây vào, đảo đều thêm khoảng 2 phút nữa thì tắt bếp. Cho hỗn hợp hành và cà rốt vào tô và để qua một bên. Mình xào hành như vậy giúp cho hành tây không bị ra nước. Tiếp tục đun nóng nửa muỗng canh dầu ăn và cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Cho phần hỗn hợp thịt heo và nấm mèo vào, đảo đều. Xào phần thịt này khoảng 2 phút. Sau 2 phút, cho vào 100g tôm. Tôm này cô bác, anh chị và các bạn mình đập dập, sau đó cắt nhỏ sẽ ngon hơn là mình băm nhuyễn. Đảo đều lên, nêm vào nửa muỗng cà phê bột nêm và tiếp tục nấu thêm khoảng 2 phút nữa, cho tới khi phần tôm chuyển qua màu hồng thì mình tắt bếp. Chỉ cần xào sơ thịt và tôm trước, không cần phải nấu chín. Làm như vậy phần nhân của mình sẽ thơm ngon hơn. Cho hỗn hợp thịt ra ngoài tô chung với phần cà rốt lúc nãy và mình để cho nhân này thật là nguội trước khi gói bánh. Trong khi chờ nhân nguội, mình chuẩn bị phần bột. Bột Hana sử dụng 450g bột mì đa dụng, rây vào tô, sau đó để qua một bên. Để lớp vỏ tách lớp và luôn giòn tan, Hana sử dụng 90g dầu phộng. Dầu phộng bánh sẽ giòn hơn, không có mình sử dụng dầu ăn bình thường cũng được. Và 68g bơ lạc, nấu ở lửa vừa cho tới khi bơ tan và hỗn hợp sôi.
Khi bơ tan hoàn toàn và hỗn hợp dầu bơ sôi lên thì mình tắt bếp, cho từ từ phần hỗn hợp dầu nóng này vào tô bột, trộn đều lên. Cô bác anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình cứ trộn, chỗ nào có bột khô thì mình chế dầu. Làm như vậy cho tới hết. Sau đó dùng tay vừa trộn vừa chà hỗn hợp bơ bột này giữa hai lòng bàn tay khoảng 1 phút. Mình làm như vậy, phần bột này sẽ tơi ra, giúp cho bột và hỗn hợp bơ dầu được trộn đều nhau hơn. Bột này mình không dùng nước thường hoặc nước ấm để nhồi bột mà mình dùng nước đá lạnh. Đây là 150g nước đá lạnh. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối khuấy đều lên. Sau đó cho từ từ vào bột, vừa cho vừa nhồi, cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Phần nước cho vào tùy thuộc vào độ hút nước của bột, không nhất thiết là phải đúng 150g. Thời gian nhồi bột không cần phải quá lâu, chỉ cần khoảng 2 phút là được. Bột sau khi nhồi xong rất là mềm và dẻo. Phần nước cho vào vẫn còn dư, Hana cân được phần dư này khoảng 25g. Mình sẽ túm tròn khối bột lại và để cho bột nghỉ 30 phút. Sau 30 phút, bột bây giờ rất là mềm và dẻo. Mình sẽ chia khối bột này ra 18 phần, mỗi phần cân được khoảng 40g. Lấy từng viên bột ra, dùng tay túm tròn lại. Sau đó mình sẽ ép sát bột và nặn tròn lên. Làm như vậy, phần bột sẽ không bị nứt khi mình cán, giúp cho bánh mình không bị xi. Tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Bột sau khi làm xong nhớ đậy kín lại kẻo tránh bột bị khô. Sau khi chia bột xong mình trở lại phần nhân. Nhân bây giờ đã nguội hẳn. Mình trộn đều nhân này lên. Sau đó thêm phần bún tàu và bắp cải chuẩn bị lúc nãy vào. Để nhân được thơm ngon hơn, không thể thiếu hành lá. Hana sử dụng 30g hành lá cắt nhỏ, 1 muỗng canh dầu hào, nửa muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê tiêu đập dập, ngon hơn tiêu xay. Dùng tay trộn đều phần hỗn hợp nhân này lên. Để tạo độ kết dính cho nhân, giúp cho gói bánh dễ dàng hơn, thêm vào 1 muỗng canh tinh bột bắp, trộn đều. Bột và nhân đã chuẩn bị xong, mình bắt đầu đi gói bánh. Lấy từng viên bột ra, ấn dẹp. Sau đó mình sẽ cán thành hình tròn, có đường kính khoảng 10cm. Ở lần cán thứ hai thì cô bác anh chị và các bạn mình cán từ trong ra. Mình cán xung quanh phần mép bột cho mỏng hơn phần chánh giữa, cho tới khi bột đạt được kích thước khoảng 12cm. Thoa một ít nước xung quanh mép bột. Mình chỉ cần thoa một lớp mỏng,
không nhiều quá, giúp cho các mép bột được dính lại với nhau. Và cho vào khoảng 1 muỗng canh đầy nhân, gói lại. Một điều quan trọng là cô bác anh chị và các bạn nhớ để ý, trước khi mình bịt kín các mép bột lại với nhau thì mình dùng tay đẩy nhẹ phần nhân xuống, giúp cho phần khí bên trong thoát hết ra ngoài, sau đó mới dùng tay dán kín mép bột. Dùng 2 ngón tay cái để ấn nhẹ phần mép bột mỏng ra khoảng 1 cm. Bột này rất là mềm nên mình tạo hình rất là dễ. Cách tạo hình thì cô bác anh chị và các bạn để ý theo cách của Hana làm sẽ dễ dàng hơn. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Nếu chỗ cô bác anh chị và các bạn ở nhiệt độ nóng thì phần bột nào chưa làm mình nhớ đậy kín lại để trong tủ lạnh. Bánh sau khi tạo hình xong mình cũng nhớ đậy kín để trong tủ lạnh để tránh bột bị chảy bơ. Không cần phải quá nhiều dầu khi chiên bánh, chỉ cần dầu ngập khoảng 2/3 cái bánh là được. Mình sẽ đun sôi dầu trong chảo, nhiệt độ chiên thích hợp khoảng 160 tới 170 độ C. Phần gấp mép thì mình đặt úp xuống, làm như vậy các mép bột của mình được đẹp, không bị bung. Sau khi cho bánh vào chảo xong, cô bác anh chị và các bạn nhớ chừa khoảng cách để bánh nở. Để yên như vậy khoảng 3 phút, cho mặt dưới hơi vàng và cứng lại. Sau 3 phút mình sẽ trở mặt, tiếp tục để thêm 3 phút nữa, chiên bánh ở lửa vừa. Sau mỗi 3 phút mình sẽ lật bánh một lần, chiên như vậy cho tới khi bánh vàng đều thì lấy bánh ra. Thời gian chiên bánh tổng cộng khoảng 12 phút là bánh chín. Vỏ bánh rất là giòn nên khi chiên cô bác anh chị và các bạn cẩn thận, kẻo mình chọt đũa vào bột bị lủng, bánh bị xì nhân. Đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi chiên xong. Bánh rất là giòn và xốp, phần nhân bên trong thì rất là thơm. Bánh này ăn nóng hay nguội cũng rất là ngon, không cần phải dùng thêm nước chấm. Nếu thích mình có thể ăn kèm với một ít tương ớt. Bằng những nguyên liệu đơn giản, rẻ tiền và dễ tìm, với cách làm vô cùng đơn giản, nhưng thành phẩm bánh thì rất là đặc biệt. Vỏ bánh thì mềm theo kiểu giòn tan trong miệng, không bị cứng. Nếu ăn không hết, mình bọc kín lại, cho vào tủ lạnh để qua ngày hôm sau, bánh vẫn giòn. Đây là một công thức bánh, Hana ăn cảm thấy rất là ngon. Dù mình cán bình thường nhưng chiên xong bánh vẫn tách lớp nhẹ bên trong. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món bánh này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau.